phần siêu âm khớp cổ tay. So ultrasound of the wrist once again is very important that we understand our anatomy of the area that we're looking at. And the most important picture that I've found is actually this one here out of Netta, which is a brilliant diagram because it separates all of the extensor tendons of the wrist into compartments. And the bony landmark that we need to be very familiar with is this listus tubercle. Đối với siêu âm khớp cổ tay thì quan trọng nhất là về giải phẫu rất là phức tạp. Thì ở đây tôi dựa trên cái giải phẫu của tác giả Netta và cái mốc xương mà mình căn cứ vào đó để khảo sát đó là cổ Lister, và cái giải phẫu của cổ tay thì chia thành các ngăn. So the extensor tendons course over the dorsal aspect of the wrist, and they're separated into these little cortical depressions and held in place by the extensor retinaculum that goes over the top. Sẽ chia thành những cái ngăn của các gân duỗi cái cổ tay thành 6 ngăn. So if we have a look at compartment 1, Mình sẽ nói đầu tiên là về ngăn duỗi 1. This compartment houses the extensor pollicis brevis and abductor pollicis mollis. Ngăn duỗi 1 này là chứa cái cơ dạng dài và duỗi ngắn. Dạng dài và duỗi ngắn ở đây là mình nói tắt thôi, thật ra là cơ dạng dài, dạng ngón cái dài và duỗi ngón cái ngắn, nhưng mà để dễ nhớ thì mình nói là dạng dài và duỗi ngắn. And in Australia, we see a lot of decurvating tenosing tenosynovitis, so it's very important to understand the anatomy in this area. Ở đây là cái vị trí mà xảy ra cái bệnh lý viêm gân cơ do hẹp đời cơ ven rất là thường gặp. It's important to remember that the APL and EPB may be in a single sheath, or it may actually have two sheaths right next door to each other. Nên nhớ rằng là hai gân cơ này nó có thể chung một bao hoặc là có hai cái bao gân riêng biệt. So when we do injections into this, it's very important to make sure that we put the steroid around both of the sheaths of these tendons. Rất quan trọng là chúng ta khảo sát hai cái gân cơ đều chung một bao hay là riêng bao gân riêng, để khi tiêm vào thì mình đã bảo đảm là cái thuốc đi bao trùm ở trong cái hai gân hay là chỉ mới có tác dụng lên một gân thôi. So the procedure to image this is quite simple. We just I sit the patient on a chair beside the bed. Tôi sẽ yêu cầu bệnh nhân ngồi trên cái ghế. And just with the patient resting their arm on the bed, I do not use any standoff media or anything. I just plonk the probe directly onto the wrist. Yêu cầu bệnh nhân đặt cái bàn tay lên trên cái giường và không có sử dụng cái miếng đệm cho cái xương cổ tay. And you get this result in image. So the APL is the larger of the two. Cái cơ dạng dài là cái cấu trúc dày hơn. And you can see that the EPB is right next door. And it looks like this is in a single sheath. Cái cơ duỗi ngắn, cái cơ duỗi ngắn thì là kích thước nhỏ hơn và nó chung với một bao gân. But it's very common that there's a little separation just in here that you don't always appreciate until you start doing the injection. Và có thể là có cái hiện diện một cái vách của cái bao gân giữa hai cái gân này. So this is a case whereby we've got a thickening of the tendon itself. Đôi khi chúng ta sẽ thấy là có dày của cái gân cơ này. And we've got a large amount of fluid sitting in the sheath surrounding the tendon. Và thấy có tụ dịch cực lớn xung quanh cái gân cơ. Using color Doppler, we're able to see hyperemia within the tendon itself. Sử dụng chế độ Doppler sẽ thấy nó tăng sinh mạch máu rất là nhiều. And the APL, it's very common to see these little hypoalcoholic clefts going through there. Và cái gân dạng dài này thì sẽ có những cái trẻ mà phản âm kém bên trong là do mồ nề viêm. And this is just the orientation of the tendon fibers. That's not partial tearing within the tendon. Và mình không được nhầm lẫn với đây là cái trường hợp mà rách bánh phần gân cơ. We slide a little bit more dorsally. We come to compartment 2. Mình sẽ di chuyển đầu dò về phía mặt lưng của cổ tay để khảo sát cái ngăn 2. And this houses the extensor carpi radialis brevis and extensor carpi radialis mollis. Cái ngăn 2 này sẽ chứa các gân duỗi cổ tay quay dài và ngắn. This is the two tendons here. So the compartment 1 is over here, and you can see that the nice round tendons in transverse. You can see the extensor retinaculum going over the top. Ở bên trái màn hình đó là ngăn 1, còn ngay trung tâm màn hình là ngăn 2 chứa cơ dạng dài và duỗi ngắn.
run across is compartment 3, which houses extensor pollicis mollis. Trong ngăn thứ ba thì sẽ chứa gân cơ dạng ngăn duỗi ngắn. And this extends down onto the base of the thumb, distal thumb. Gân cơ này để làm động tác duỗi ngón cái. Some of these tendons are much easier to see in real time, so I always use quite smooth, steady motion when I'm looking at tendons, just following their path. Tôi luôn dùng cái biện pháp quan sát động để quan sát cái sự vận động của các gân cơ. So you can see here, this is extensor pollicis brevis coming out from the sponial orbital, going over the top of extensor carpi radialis, ulmus and brevis, and coursing across onto the base of the thumb. Mình sẽ khảo sát cái sự bắt chéo của các gân của ngăn 1 đi qua cái gân của ngăn 2. This junction here where the tendon crosses over the extensor carpi radialis, ulmus and brevis is important because you can get a syndrome called distal intersection syndrome that occurs at that site. Tại vì cái vị trí bắt chéo của các gân cơ ngăn 1 và ngăn 2 này, nếu mà có bệnh lý sẽ gây cái hội chứng bắt chéo. And it's just due to the anatomical relationship of that tendon coursing over the top of these others. Mình sẽ tập trung ngay vị trí bắt chéo này xem có cái biến đổi về hình thái và bản âm của gân cơ không. So just moving a little bit more dorsally, we come to compartment 4. Mình tiếp tục di chuyển đầu giò ở cái mặt lưng của cổ tay để khảo sát cái ngăn 4. And compartment 4 houses most of the tendons. So these are all the extensor tendons of the hand. Ngăn 4 này sẽ chứa các gân duỗi các ngón và duỗi ngón trỏ. It's just so these are the extensor tendons, and we've got the flexor retinaculum that goes over the top of it. Mình sẽ lấy đây là các gân cơ duỗi các ngón và phía trên là cái màng giữ. It's at this location that sometimes this retinaculum looks quite thick, but that is a normal thing to see. Đôi khi thì cái màng chữ này sẽ dày lên, nhưng mà mình cũng phải để nhìn cho quen, để đó là hình ảnh bình thường. So this is an abnormal case of tendinosis within extensor digitorums. Ở đây là một hình ảnh của bệnh lý cắt ngang. And you can see that there's quite a marked amount of fluid surrounding the tendons. Có tụ dịch lượng nhiều quanh gân duỗi các ngón. And in the longitudinal plane, this here is actually the extensor retinaculum, and we've got fluid proximally and distally to the retinaculum. Ở đây mình thấy là nguyên nhân đó là do dày cái màng giữ cái gân duỗi, cho nên nó hạn chế cái sự di chuyển dịch của phần dưới chỗ dày và trên chỗ dày, nó tạo thành hai cái thùy. As we move across to compartment 5, this houses extensor digiti minimi. Ngăn thứ 5 là chứa cái gân duỗi ngón út. And that inserts onto the proximal end of the middle and distal thumbs. Và nó gắn vào, bám tận vào đầu gân út giữa và nút sang ngón 5. So once again, this is a very small tendon. Đây là một cái gân rất là nhỏ. And this is it here. It's coming up and then coursing more towards the little finger. Cái gân này rất là nhỏ, cho nên là khi mình làm siêu âm mình thấy có cái xương quay xương trụ á, cái xương quay xương trụ thì cái gân nhỏ nằm đó là gân duỗi cái ngón 5. So as you can see, these tendons are very small, and we need to use dynamic scanning just to try and familiarise ourselves with that anatomy. A dynamic image is much easier to diagnose of than a static image. Mình dùng cái nghiệm pháp động để đánh giá được cái gân cơ đó là thuộc cái ngăn nào, chi phối cái vị trí nào. This is a case where a patient presented and they had a snapping of their little finger when they moved it. Ở đây là một cái bệnh nhân có triệu chứng ngón tay gò súng ở ngón 5. And you can see that there's quite a bit of fluid around it. Ở đây mình thấy có một ít dịch của bao gân cơ. And in that dynamic scan, you can actually see the rotation. So that was accounting for the snapping that the patient was feeling. Cái dịch này nó bao quanh nó làm viêm của cái gân cơ ngón 5. Next, we move across to compartment 6, which is extensor carpi ulnaris. Mình sẽ tới cái ngăn 6 chứa gân duỗi của tay trụ. And it's coursing down on the ulnar aspect of the distal wrist. Đường đi của nó là phía bên trụ. And it can be affected by tenosynovitis or also instability due to deficiency in this retinaculum that holds it together.
Cái gân này thường là có bệnh lý là viêm bao môn cơ hoặc là mà mất vững. And by utilizing dynamic scanning, we're actually able to see if this tendon subluxes out of that groove. Mình sẽ làm việc phát động để khảo sát cái sự bật, sự trật của cái gân cơ này ra khỏi cái màu trụ. So once again, just using dynamic imaging, we're able to just watch the course of that ECU as it comes down from the distal wrist over the ulnar carpal joint and then extending down onto the thighs. Mình đi đầu dò dọc theo đường đi của gân duỗi của tay trụ đi ngang qua khớp trụ quay. Thì mình thấy cái gân chạy. Another important structure that we can only see a little bit of on ultrasound and MRI is much better at looking at the deep portions of. Đối với cổ tay thì cấu trúc sâu thì MRI sẽ tốt hơn. Is the triangular fibrocartilage. Đây là cái phức hợp tam giác sợi sụn. And its main function is to provide stability to the ulnar aspect of the wrist. Cái cấu trúc này có tác dụng là giảm sóc giảm đệm cho phía trụ của cái cổ tay. And it absorbs the mechanical forces due to wrist axial loading. So it's like a shock absorber to the wrist. Đây là cấu trúc để tải cái lực khi mà cái cổ tay vận động nghiêng gập duỗi. But as you can see with ultrasound, we can only really see the superficial aspect of that cartilage. Mình đặt cái siêu âm các dọc của phức hợp tam giác sợi sụn, mình thấy cái mặt nông. And quite a bit of insufficiencies happen in this deeper part that we can't see, and unfortunately that's where MRI provides better imaging. Đôi khi chúng ta có thể thấy được cái tổn thương của phức hợp tam giác sợi sụn này cũng gần tương đương với MRI. Không phải ông nói là cái phần sâu thì sẽ khó khảo sát hơn trên siêu âm, cho nên đó là vai trò của MRI. Another important ligament to assess is the scapholunate ligament. And it is located just distal to Lister's tube, so just distal to that little bony bump just here. So as we move distally, the first thing that we come across is this little ligament. Khi mình di chuyển đầu dò cắt ngang đi càng gần về phía phía ngón tay thì sẽ để khảo sát cái dây chằng thùy nguyệt. And it's common for us to see hypoechoic thickening or tears or ganglia coming out from that joint. Đôi khi mình sẽ khảo sát được bệnh lý rách dây chằng hoặc là có cái nang ganglion ở vị trí này. So you can see here this little structure just here. This is the ligament just going between the lunate and the scaphoid. Đây là cái dây chằng thùy nguyệt nối giữa cái xương nguyệt và xương thùy. So if we move along to the palmar aspect of the hand. Bây giờ mình sẽ khảo sát mặt lòng của cổ tay. So we've got the extensor flexor retinaculum extending across from the pisiform across to the hamate, and you can see that just here. Ở đây là mình sẽ khảo sát được mặt giữ gân gấp cổ tay. So it goes by two names, either the transverse carpal ligament or also flexor retinaculum. Mình sẽ thấy cái mặt giữ gân gấp đó là nối giữa hai xương. And it's important because this is where the median nerve actually passes deep to that retinaculum. Mình phải nhận ra cái dây chằng mạc giữ gân gấp này, tại vì cái dây chằng cái thần kinh giữa nó sẽ đi dưới cái mạc giữ gân gấp này. So with patients with carpal tunnel syndrome, classically they get impingement or compression of the nerve as it comes underneath that retinaculum. Tại vì cái nguyên nhân gây ra hội chứng ống cổ tay thường là do cái tổn thương của cái mạc giữ gân gấp. And they get neural distributions or numbness or tingling in this aspect of the hand. But this is quite variable because everyone's nerves supply slightly different parts of the hand. So this is more the classical presentation for carpal tunnel. Vì nó sẽ chi phối cái vùng cảm giác như ở trên hình. Thì cái vùng chi phối cảm giác của mỗi người nó có thể khác nhau, nhưng mà đa số sẽ có vùng chi phối như vậy. So this is the nerve here, so you can see it comes up and then passes deep underneath that retinaculum and then goes down to supply the fingers. Đây là thần kinh giữa, nó sẽ đi hướng từ đầu về phía ngón tay và nó sẽ đi dưới cái mạc giữ gân gấp, sau qua khỏi mạc giữ gân gấp sẽ phân nhánh cho các ngón tay. And once again, you can see the individual nerves just going down, supplying thumb and the two fingers here.
Thần kinh giữa sẽ chi phối cho các ba cái ống và ngoài phía quay. And the radial aspect of the index ring finger. Phân nhánh về phía quay của từng ngón tay. So when we're looking at the median nerve, I just once again get the patient to pop their palm up. Mình sẽ yêu cầu bệnh nhân duỗi cái bàn tay lên. And with the transducer just in the crease of the wrist, we just scan, a short period before and after the retinaculum. Mình sẽ trượt đầu giò lên và xuống cái màng nhĩ gân gấp. We assess that both in longitudinal and also transverse planes. Mình sẽ khảo sát bằng khoảng cách dọc và cách ngang. So this is the nerve here. So nerves are quite easy or are easier to identify in a transverse plane using a really nice smooth transducer movement. So as I said earlier, the nerves actually go up between the muscle planes. Thần kinh thì rất dễ khảo sát trên khoảng cách ngang, mình sẽ thấy là nó di chuyển độc lập với các cơ xung quanh. So what we're after is the nerve, and then we're able to follow that up and over. So this is the nerve in transverse. So you can see that it's got these little more thickened hypoechoic little vesicles, which are the neural bundles in the nerve. Cái dây thần kinh đó, trên mặt cắt ngang đó, thì nó có dạng đốm là do có những cái bao của cái rễ thần kinh riêng biệt bên trong. And in longitudinal plane, once again, you can see those hypoechoic channels, and then we've got the epineurium on the outside, which is slightly echogenic. Cái hình ảnh của dây thần kinh trục cắt dọc đó thì có dạng âm một chút, và cái bao của dây thần kinh đó thì có phản âm dày. And as I illustrated before, it's important to move the muscle, move the tendons. So this is the nerve sitting over the top of the flexor tendons. Ở đây là mình sẽ làm những phát động để có sự di chuyển của gân cơ và với thần kinh như thế nào. And what we want to see is a nice smooth movement of that nerve as we're just getting the patient to very gently flex and extend their fingers. Yêu cầu bệnh nhân gấp duỗi các ngón tay nhẹ nhàng để khảo sát sự di chuyển của gân cơ và thần kinh. What we sometimes see in this plane is this is the retinaculum here. When you get them to move their fingers, that is adherent underneath the retinaculum, so it doesn't move. Đôi khi mình sẽ khảo sát thấy được bệnh lý của cái màng nhĩ gân gấp là gây dày lên, là gây hạn chế cái sự gấp duỗi ngón tay của bệnh nhân. So there's also another embryological remnant called a persistent median artery. Đôi khi mình sẽ thấy trường hợp là tồn tại cái động mạch giữa. What you get there is you actually get a bifid median nerve, and you get an artery sitting in between it. Đôi khi mình sẽ thấy cái động mạch giữa này sẽ nằm giữa cái cấu trúc thần kinh giữa. So this is an important finding to relay to the treating surgeons because they don't want to go in and unexpectedly hit this little artery when they're trying to separate the retinaculum. So it's important to mention this. Đây là một cái cấu trúc quan trọng mình phải biết để đối với phẫu thuật viên người ta không có muốn điều trị sai. So this is a case of carpal tunnel syndrome. Đây là một hội chứng một bệnh nhân có hội chứng ống cổ tay. And as you can appreciate, there's a definite caliber change between the abnormal nerve proximal to the retinaculum to the nerve underneath the retinaculum. Mình thấy là có sự thay đổi cái đường kính trước sau của cái dây thần kinh từ về phía đầu cho đến về phía cái cơ ngón tay. So this is just another example. So we can see here that the nerve comes down, it's hypoechoic, it's thickened. This is the extensor retinaculum, and you can see that caliber change, and then it thickens up again at the distal aspect of the canal. Ở đây là cái dây chằng thần kinh giữa, thì cái số 1 là đường kính trước sau của thần kinh giữa trước cái vị trí chèn ép. Cái số 2 là ngay cái vị trí bị chèn ép nơi mà màng nhĩ gân gấp dày lên, và cái số 3 là về phía bàn tay của thần kinh giữa nó tăng cái kích thước trở lại. And if you just have a look at the measurements here, it goes down from 3 millimeters to 1 millimeter back to 3 millimeters. So that's quite a significant compression. Và đây là cái sự thay đổi cái đường kính từ 3 mm giảm xuống còn 1 và sau đó trở lại phục hồi lại 3 mm, là bệnh nhân này có triệu chứng điển hình. And it was due to this thickening
of the retinaculum. So instead of having that nice thin flexi-retinaculum, you can see this is quite thickened once again at 3 millimeters. Và một lần nữa mình cũng xác định được cái nguyên nhân của gây chèn ép là dày cái màng giữ gân gấp 3 mm. So the role of ultrasound in carpal tunnel syndrome is generally not to, it's just to confirm if there's anything else pushing against the nerve. Đối với siêu âm thì mình không cần phải xác định tất cả các nguyên nhân gây chèn ép thần kinh. In Australia, generally the patient or the doctors are happy to treat this clinically, but they refer for imaging if they're concerned that there might be some extrinsic compression on the nerve. Ở Úc thì các bác sĩ lâm sàng đôi khi cũng đã hài lòng với việc điều trị trên những bệnh nhân có triệu chứng rồi. Còn đối với những bệnh nhân mà người ta yêu cầu về chẩn đoán hình ảnh á, thì người ta muốn tìm hiểu những cái nguyên nhân bên ngoài chèn ép vào như là có chấn chỗ hay gì đó. Because there's a number of cases whereby we've done the imaging and the nerve looks normal. The patient have then gone on to have nerve conduction test and has proven that there is carpal tunnel syndrome. Có những cái trường hợp thì siêu âm thấy cái hình ảnh của cái dây thần kinh nó bình thường, nhưng mà khi người ta làm điện cơ thì ta vẫn thấy nó là cái hội chứng ống cổ tay. So our role is really just to make sure that there's nothing else within that carpal tunnel that could be causing it. So as you can see here, this is the median nerve, and there's a large calcific heterogeneous collection just here, which is pushing on that nerve. Đây là một trường hợp mà bệnh nhân có triệu chứng hội chứng ống cổ tay và siêu âm mình xác nhận là có một cái khối chấn chỗ đóng khôi. Another area that we're asked to look at is the ulnar nerve or Guyon's canal. Một cái cấu trúc khác của siêu âm cũng khảo sát được đó là cái thần kinh trụ nằm ở trong ống Guyon. And this is the nerve as it comes down deep to the transverse carpal ligament, but it doesn't go underneath the flexor retinaculum. Thần kinh trụ này thì nằm ở phía trụ và đi dưới của cái dây chằng màng giữ gân tay trụ mà không có đi dưới màng giữ gân gấp. And it's easily identified by it lies immediately adjacent to the ulnar nerve, ulnar artery. Mình xác định được đây là thần kinh trụ vì nó nằm gần cái động mạch trụ, sử dụng chế độ Doppler để xác định. So this is a normal appearance of the ulnar nerve as it's coming down into the wrist. Đây là hình ảnh bình thường của thần kinh trụ đi cắt dọc đi xuống về phía bàn tay. So some patients present with paresthesia in this area here, and it can be due to the ulnar nerve, some compression forces in this area. Thần kinh trụ thì chi phối cho một ngón rưỡi về phía trụ và có triệu chứng ở vùng này. And depending on where the compression occurs, the ulnar nerve also supplies some motor function to the wrist, so sometimes, or to the palm of the hand, so sometimes they get weakness in the hand as well as sensory changes. Thần kinh trụ thì chi phối vận động cho cái phía bên trụ của bàn tay, cho nên là khi bệnh nhân có triệu chứng yếu bàn tay là có triệu chứng về thần kinh trụ. So this is an image of the ulnar nerve, just here, right next door to the artery. Đây là hình ảnh cắt ngang của thần kinh trụ đi gần với động mạch trụ. And compared to carpal tunnel syndrome, ulnar neuropathy is actually quite rare. Và bệnh lý của chèn ép thần kinh trụ thì rất là hiếm. So once again, we just need to make sure that there's nothing compressing on this little nerve that could be causing the symptoms. Và mình có thể dễ dàng xác định được cái nguyên nhân có gây chèn ép thần kinh trụ. And in this patient, what we found is that there's actually an accessory muscle that's coming down and compressing on that nerve as it's entering into the wrist. Đây mình thấy là có một cái cơ phụ nó chèn ép thần kinh trụ trên cái đường đi về phía bàn tay. So this is the accessory muscle just sitting here, and this is the nerve sitting underneath it. So the compression is caused by this accessory muscle. Đây là có một cái cơ phụ hiện diện cho nên nó chèn ép trên đường đi của thần kinh trụ chi phối cho bàn tay. So once again, using split view or dual imaging, you can see here this is the symptomatic right side with that accessory muscle and the artery, and this is the asymptomatic side with the normal artery and nerve. Ở đây là hình so sánh hai bàn tay, một bên có triệu chứng, một bên không có triệu chứng. Bên trái màn hình đó có triệu chứng nên là có cái hình ảnh của cái cơ phụ và cái thần kinh trụ nó nằm ở dưới, còn bên bình thường á, thì thần kinh trụ nó nằm gần của động mạch trụ.
as I alluded to earlier, there's a few conditions where we get a condition called intersection syndrome. Mình đã xét tới hội chứng bắp chéo. And this is where two tendons cross each other, or muscle and tendons cross each other. Ở đây là nơi mà các gân của ngăn 1 bắt chéo lên trên các gân của ngăn 2. Cái ở dưới là vỏ xương thì cái gân cơ sát cái vỏ xương đó là gân của ngăn 2. So there's actually two. There's a proximal intersection syndrome, which occurs just about here, and a distal intersection syndrome that occurs down in here. Mình khảo sát thì nó sẽ nằm, cái vị trí khảo sát sẽ nằm ở trên cái nếp cổ tay. So this is an example of proximal intersection syndrome. So this is extensor carpi radialis longus and brevis. Ở đây là gân duỗi của cái tay quay ngắn và dài. And this thing over the top is actually the muscle belly of the APL and EPB. Ở trên là các gân dài dài và duỗi ngắn bắt chéo qua. And what's happened is there's thickening and hyperemia as those tendons and muscle cross. Ở đây là nơi vị trí bắt chéo có tổn thương thì các gân cơ phù nề và có tăng sinh mạch máu nhiều. And we see this presentation very commonly in rowers, in elite rowing athletes. Cái triệu chứng này thường gặp ở những bệnh nhân, ở những cái vận động viên. So you can see here, this is the normal side, and this is the abnormal side. So you can see that there's quite a bit of thickening change between those two sides. Bên trái là hình của cái bệnh nhân có cổ tay bình thường, bên phải là bệnh lý có hội chứng bắp chéo, có tụ dịch và có phù nề của các gân dài dài và duỗi ngắn. So once again, this comparative view by using the dual screen imaging is very helpful for diagnosing this. Mình nên dùng cái chế độ tách đôi màn hình để so sánh một bên hình của bên bình thường và bên có bệnh lý. So this is just another case. So this is the APL EPB coming across the ECRL. Ở đây là cũng là hội chứng bắp chéo, nào ở phía trên đó là dạng dài và duỗi ngắn, ở dưới là duỗi của cái tay quay. And you can see how inflamed this area is just due to that hyperemia. Có tình trạng là tăng sinh mạch máu rất là nhiều. And you can also appreciate over here that there's interstitial edema, so there's irritation in the soft tissues as well. Và có tình trạng cái phù nề mô mỡ dưới da đi kèm. So this is just in the longitudinal plane. Once again, we've got the APL and EPB muscle coming across, so that's in short axis, and this is the long axis of ECRL. And once again, all of that edema and hyperemia. Một lần nữa trên mặt phẳng các dòng mình cũng xác định lại là các cơ duỗi cổ tay quay ở sát xương và cái cơ dạng dài duỗi ngắn ở trên đều phù nề, tăng kích thước, tăng tích máu. Another condition that we see on the volar aspect of the wrist is a thing called pronator syndrome. Một cái bệnh lý khác là hội chứng cơ sắt vuông thấy ở trên mặt lòng của cái cổ tay. And this gentleman presented with pain on the volar aspect of his right wrist after playing a modern guitar. Bệnh nhân này thì thể hiện triệu chứng là đau sau khi chơi guitar. So you can see here that there's quite a bit of thickening of the pronator quadratus muscle. So this is the radius and ulna. Đây là mình thấy cái cơ sắt vuông á, nó phù nề. And as you can see, just by once again using that comparative view, using dual imaging, there's quite a bit of thickness difference between the right side and the left side. Và mình cũng dùng chế độ chia đôi màn hình sẽ so sánh một bên bình thường và một bên có triệu chứng thấy là phù nề tăng bề dày của cơ sắt vuông. Another thing that we commonly see in wrist ganglia. Một cái hình ảnh mà chúng ta thường gặp ở cổ tay là hạt nang ganglia. And these can arise from either a tendon sheath or a degenerative joint. Nó có thể xuất hiện do từ cái bao của gân cơ hoặc là từ khớp. And they've got variable presentations, and what we commonly do is inject the ganglia to try and rupture the ganglia. Và cái hình ảnh của nó thì rất là thay đổi. And we do that just by using local anesthetic and steroid. And we've found that there's about the same occurrence rate for doing it with an injection as opposed to surgery. Thì người ta sẽ có thể là chích corticoid rồi hoặc là phẫu thuật. So another common finding that we see in the wrist is gout, but we don't see
as much gout in Australia as what I believe there is in Vietnam. Một bệnh lý khác mà siêu âm có thể khảo sát được đó là bệnh thống phong, thì ở Việt Nam chắc nhiều hơn. So there's 3 stages to gout. So we get the acute gouty arthritis, and the critical intermediate gout, and also chronic or the tophosis gout. Gout thì có 3 giai đoạn viêm khớp cấp thống phong, hoặc là giai đoạn tạm nghỉ và giai đoạn mãn tính. So they've found that there's the double contour sign, which is sensitive for looking at crystalline arthropathy. Thì siêu âm rất là nhạy để tìm ra dấu hiệu bờ đôi lắng động của cái tinh thể lên trên cái sụn khớp. And we see that both in gout and also in CPPD, which is pseudo gout. Thì mình cũng phải phân biệt được là cái lắng động trên tinh thể đó là do nguyên nhân gout hay là do CPPP, là một tình trạng giả gout. And in a recent study done in the Journal of Rheumatology, they said that this double contour sign is very sensitive. Và một nghiên cứu đã chứng minh rằng là cái dấu hiệu bờ đôi này rất là nhạy. But it wasn't very specific for either gout or CPPD. Đây là một dấu hiệu nhạy và đặc hiệu cho cái chẩn đoán là bệnh gút và bệnh CPPP. So their conclusion for trying to differentiate between the two was that if there's still clinical uncertainty as to which condition it is, they always recommended doing a joint aspiration. And that is something that we commonly do in Australia to try and figure out if there's gout. Tại vì dấu hiệu này nó đặc hiệu như vậy cho nên là các bác sĩ dựa vào đó để cho cái chỉ định là hút dịch. Cái nghiên cứu người ta để phân biệt cái gout và CPPD á, thì người ta vẫn chưa có kiếm được manh mối nào để phân biệt, nên mình khuyến cáo mình là hút dịch khớp. So with the ultrasound, we're able to look for synovial proliferation or thickening, and also hyperemia. Thì bệnh lý này cũng gây tăng gây phì đại của bao bọc dịch và gây tăng sinh mạch máu. And we can use it for ultrasound guided joint aspirations. Và mình dùng siêu âm để hướng dẫn hút dịch khớp. But also equally important is we can just exclude that there's no other pathology going on. Và dùng để loại trừ những cái nguyên nhân bệnh lý khác. So this was an elderly patient who presented at our clinic a week ago, and she had sudden onset of redness, pain and swelling in her pisoquadricular joint. Đây là một bệnh nhân lớn tuổi và có triệu chứng ở cái cổ tay cấp. And you can see that there's quite a large amount of gout tophus just in that joint. Và mình thấy những cái nốt tô phi lắng động ở trong mô mềm ở khớp cổ tay. And this was the resulting X-ray on that, so you can see once again a lot of degeneration within the joint, lots of crystalline changes, bony erosion. So this lady also presented with a history of gout, so it was more of a case of is it gout or is it something else. Trên hình ảnh X-quang này mình thấy cái đóng vôi của cái tô phi, và trên hình trước sau thì mình thấy có cái mòn xương của cái thoát khớp. Thì hình ảnh này có thể là do nguyên nhân gout, có thể do nguyên nhân khác. Commonly we're asked to look at lumps in the wrist as well. So commonly it's going to be a ganglia, but we need to also be mindful of neuromas. Đôi khi bệnh nhân sẽ than phiền là có một cái u, một cái lồi gì đó trên một cái phần mềm, thì mình cần phải phân biệt và loại trừ cái là nang ganglia hay là một cái u sợi thần kinh. So this is a patient who presented with a lump in their thenar eminence, just here. They had no previous trauma, but they had melanoma previously. Một bệnh nhân có cái u ở trên cái môn ngón cái. So the differential was, is this a melanoma met, or is there something else going on? Và bệnh nhân đó có cái tiền căn là bị u melanoma, cho nên bây giờ cần siêu âm để loại trừ nó có phải là melanoma hay không. So as you can appreciate, there's this hypoechoic mass within which corresponded to the lump. Mình siêu âm mình đã thấy một cái khối trắng trổ hoặc ăn kén nằm ở trên môn ngón cái. And it had vessels coming into it as well.
có tăng sinh mạch máu nhiều. but we were able to join it up with the little nerve. So this was actually a little neuroma in his thumb. Và nghĩ nhiều đến là u sợi thần kinh. The other thing that we're asked to do is do interventional or administer corticosteroid for tendinosis and inflammatory conditions. Đôi khi mình sẽ có điều trị cái tình trạng viêm cân một cách tiêm kháng viêm. So this was a patient who presented with pain on the dorsum of her wrist. Nhưng có đau cái mặt lưng của cổ tay. And when I was examining it, it had quite a bit of fluid in there. She was quite sore, but when I put colour on, it was very, very florid. Thấy có tình trạng tăng sinh mạch máu rất là nhiều, có một ít dịch ở trong cái mô. So this was more than what I'd expect, more colour or more hyperemia than what I would expect if it was just a simple tenosynovitis. Đây được nghĩ nhiều đến là một cái tình trạng tăng sinh mạch máu này nó không có phù hợp với lại một cái viêm gân. So previously this patient had a very bad fracture of her wrist that required internal fixations with plates and screws. Như này tiền căn nó là có bị chấn thương và điều trị. So I was a little concerned that there was something else going on. Siêu âm để tìm hiểu coi có nguyên nhân nào khác hay không. And after looking a bit more, I was actually able to see that they'd used the incorrect lengths of the surgical screws. So these are actually surgical screws extending up into the extensor tendons. Thì siêu âm mình thấy được là cái con ốc mà cố định bên trong xương á, nó nhô ra khỏi cái vỏ xương. So this lady was very grateful for her surgeon to get her wrist restored, but unfortunately, they didn't do a great job at measuring the screw length. May mắn cho cô này là cô được điều trị cố định xương lại, nhưng mà cái con ốc này thì nó lại nhô ra như vậy. So in this case, we did not do the injection because we were concerned about the introduction of infection into the surgical site, and we sent her back to her doctors for a surgical review to see if they can fix that. Đối với một bệnh nhân này thì mình không có tiêm kháng viêm mà mình gửi bệnh nhân quay trở lại bác sĩ phẫu thuật để có điều trị tốt hơn. This was another patient who presented with a plate in the distal, overlying the distal ulna. And you can see here that this is the surgical plate just here. Đây là nơi bệnh nhân có vị trí có triệu chứng đau cơn cơ chữa của tay trụ. But once again, there's quite significant hyperemia around that plate. Mình thấy có tình trạng tăng sinh mạch máu nhiều. So once again, we were reluctant to inject around this site as well. So we sent them back to their doctor and said, "What would you like to do?" And they ended up coming back later, and we did inject